Thì ở bên ngoài là 23 độ C. Quý và lòng yên tại chỗ với dây an toàn được cài chặt. Rất là kỳ máy bay rất là hẳn và địa điểm cài dây an toàn đã tắt. Một lần nữa vì an toàn của chuyến bay, quý lưu ý không sử dụng điện thoại di động, các bạn máy tung vào sóng cho đến khi quý đã rời khỏi máy bay. Quý khách không được mở cửa máy bay khi không có yêu cầu của thuyền viên. Khi mở ra tại hành lý, quý lưu ý tránh làm rơi bỏ quên cái hành lý bên trong. Chúng tôi hy vọng